đi à? Không. Không này nhớ nhà mình nhớ đây. Đi không nhớ thay nhớ mà. Để mới là được cái này nó. Cháu à? Thì nhớ miếng gần cháu của mình chứ. Chụp cái lương cảm tháng 3 mà. Cái khổ rồi. Ở đây nó. Đi kiếm gì đấy. Đấy không? Nào nhắn Ai da, giờ này ta hay giá mà nào non thế nó thầm là tháng 2 đi mưa hạt nước mình đi rồi những bữa hướng thì thấy quái nhưng bác tao Hải Phòng rồi chúng ta Hải Phòng á thế An Dương 12 giờ máu một giờ đi làm ngoài phải 11 giờ 9 giờ 7 11 giờ mới làm các em làm chân diện nào đó trong Bắc mà ra ngoài huyện sợ coi có sao đâu có sao đâu sao đâu mà chỉ đi ra ngoài trục đường kia mới sợ đâu ngáo cũng thế mà sao đâu lắm không được tới dao về chứ sắp hết rồi. Này mưa xuống là lên là bà mẹ nhỉ? Mưa xuống là được. Hát phun nữa lại càng tốt nữa. Trong tuần phun. Tuần. Mai về à? Chiều cháu phải về rồi. Chiều về. Cơ quan làm nó tổ chức liên hoan mấy gia đình. Mai cậu cũng nghĩ Bạn phát những cái cây to này. Cái kia nhà hộ nhà ông Tú ấy. Nhưng Tú làm cơm à? Làm cơm hồi kia nhưng mà làm cái giò giết thì giò giò dài quá lúc đứt nó lại ấy nhỉ. Bắn ác thế đấy. Đặt ngoài luôn. Cắt được mà. Không được lấy dao về. Gọi lưới dao ở đây. Có lưới dao nhưng mà
nó toàn con đen xì, chả biết như thế nào là đẹp. Đó. Hôm cháu cân thì nó khoảng 2,5 cân một con. Vâng. Vâng, con mẹ nó to lắm. Vâng, con mẹ nó phải được khoảng 20 cân. Mẹ cháu tuần này đi Hà Giang rồi. Vâng vâng. Vâng.